Xin chào tất cả mọi người nhé. Chúc mọi người có một ngày mới vui vẻ, tràn ngập hạnh phúc bên gia đình. Và mình cũng xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi và đăng ký ủng hộ kênh em trong suốt thời gian vừa qua. Một lần nữa em xin trân trọng cảm ơn và kính chào tất cả các quý vị khán giả xem live của Tuấn Cháy. Và hôm nay là ngày 21 tháng 8 năm 2023. Em Tuấn Cháy do bận công việc không thể nào lên gọi là giao lưu trực tiếp với quý vị khán giả được. Mà vì thế em sẽ làm một cái video mà được rất nhiều những quý vị khán giả bảo em là làm nói về cái sự sinh tồn của những anh em phạm nhân khi ở trong giam cứu hay là trên trại lớn, mặc dù bị kìm kẹp, các bạn quản lý rất là chặt chẽ, nhưng tại sao anh em người ta vẫn móc nối để người ta gọi là liên lạc cho nhau. Có nhiều trường hợp anh em cùng vụ với nhau, hoặc là những người vợ người chồng các bạn cùng trại với nhau nhưng ở khác ca đấy. Và cũng có nhiều những anh em là quen biết chơi thân với nhau từ ngoài xã hội đấy, nhưng vào trong trại khác ca, cùng trại nhưng khác ca, nhưng tại sao người ta vẫn liên lạc các bạn, và người ta vẫn có thể là hỏi thăm sức khỏe cho nhau, hay là có những cái món quà nho nhỏ người ta dành tặng cho nhau. Trong đấy thực tế với các bạn là chỉ những món quà nho nhỏ các bạn mà anh em ta dành cho nhau ấy, là người ta lúc bây giờ trong hoàn cảnh khó khăn, hoàn cảnh hoạn nạn các bạn, người ta mới nói là cái tình cảm người ta dành cho nhau. Mà có rất nhiều những người anh em các bạn, mặc dù ấy không quen biết gì nhau thôi, nhưng mỗi người một tỉnh, nhưng sau khi ở trong trại giam các bạn chỉ là cái nhiều là con bồ câu đưa thư các bạn, nhịp cầu nối của giữa hai người bạn các bạn, mà cuối cùng người ta về xã hội và người ta trở thành những người anh em tri kỷ và chi cốt chơi thân với nhau các bạn, ở trong cái môi trường đấy. Thì thực sự các bạn là mỗi người một quê hương khác nhau, 9 người thì 10 làng các bạn, nhưng cái sự đoàn kết yêu thương các bạn, nếu khi một khi mà người ta cảm thấy có tình cảm, cảm thấy người ta tin tưởng nhau các bạn, thì người ta sẽ dành cho nhau những cái tình cảm tuyệt đối. Mà chính vì như vậy, cái câu chuyện ngày nay em chia sẻ, em gửi đến quý vị khán giả cái câu chuyện về cái sự sinh tồn, bản năng sinh tồn của con người mình các bạn, khi ở bất kể một cái hoàn cảnh nào các bạn, người ta vẫn có thể là tạo điều kiện cho người ta được một cái cuộc sống nó ok hơn, và người ta sẽ tìm đủ mọi cách để con người ta đỡ phải rơi vào cái hoàn cảnh nó khổ sở các bạn. Thì mọi người đã từng nghe em chia sẻ rất là nhiều những câu chuyện về môi trường trại giam. Như ở môi trường giam cứu các bạn, có rất nhiều những người anh em hỏi lý do cái câu chuyện mà nghe những câu chuyện mà tại sao những người anh em mà người ta ở khác buồng với nhau các bạn, mặc dù ấy là quy định của trong trại giam các bạn nhé, trong trại giam ấy là nghiêm cấm được tàu bè hay bất kể chuyển đổi cho nhau những cái món đồ mà khi chưa được sự đồng ý, khi chưa được sự cho phép của cán bộ các bạn nhé. Nhưng tại sao mà anh em người ta vẫn nhận được đồ cho nhau, hay là người ta còi gọi nhau? Các bạn biết là sống trong môi trường nhà tù, nhất là ở trong giam cứu, thì mọi người phải hiểu là nó là 4 cái bức tường các bạn. Kể cả những cái sân cọp các bạn nhé, những nhà thiết kế xây dựng người ta thiết kế rất là giỏi. Mặc dù những người anh em ấy, người ta ở cạnh buồng nhau, buồng nọ cạnh buồng kia các bạn nhé, sát nó cách nhau chỉ là một bức tường thôi. Nếu như ở ngoài xã hội các bạn nhé, như nhà mình ở cạnh cái sân nhà kia các bạn nhé, thì nó cách nhau một cái bức tường dậu thì các bạn, là mình vẫn có thể gọi nói chuyện nhau nhỏ nhỏ nhẹ bình thường, được bên kia vẫn nghe thấy được. Nhưng ở trong giam cứu các bạn, dù các bạn không biết cách nói, các bạn có hét rát cổ hay đi chăng nào đi nữa các bạn nhé, thì bên kia vẫn không nghe gì cả, nếu không biết kiểu nói các bạn. Hoặc là có những cái trường hợp như ở ngoài xã hội các bạn, chẳng hạn như mình cho nhau cái gì ngoài, nhà nọ cho nhà kia các bạn, cái gì đấy chỉ cần đưa qua bức tường rào thì nó rất đơn giản. Nhưng trong nhà tù các bạn, từ buồng nọ vứt sang buồng kia, mặc dù ấy nó là hai cái sân cọp các bạn nhé, nhưng cả một vấn đề, nếu như những người anh em nào mà chưa từng trải, hoặc là có những người anh em nào mà chưa va chạm vào đấy bao giờ các bạn, thì thực sự ra mà nói là dù bên này có nhiều đồ vi phạm mấy chăng nữa mà muốn chuyển gửi sang bên buồng bên kia cho những người anh em của mình các bạn, thì rất là vất vả, rất là khó. Thậm chí nếu mà muốn chuyển được cái món quà đấy, thực sự các bạn là có khi bị tự giác,
hoặc là những ông giáo người ta bắt được các bạn thì có những trận đòn ăn như tử. Có rất nhiều những trường hợp các bạn không biết tàu bè, không biết quăng các bạn sang bên buồng bên kia cho những người anh em của mình các bạn, mà đã đến tay cán bộ, đến con mắt của cán bộ hay con mắt của tự giác, người ta nhìn thấy người ta bắt được các bạn vào. Có những anh em thực sự các bạn là ăn trận đòn bê xê lết ở trong sân cọp. Thì em chia sẻ các bạn là ở trong trại giam cứu, một khi mà người ta muốn quăng đồ cho nhau các bạn, dù bạn ở buồng 7 nhá, mà tôi ở buồng 1, thì thực sự các bạn trong đấy là những người anh em đã cùng cảnh tù tội với nhau rồi các bạn, thì người ta rất là thiện chí, người ta giúp đỡ nhau, người ta đoàn kết các bạn. Thì lúc bấy giờ người ta sẽ làm một cái đoạn dây các bạn nhé, người ta sẽ làm một cái đoạn dây nó khoảng 3 mét đấy, và người ta sẽ nhờ từ buồng 1 các bạn, từ buồng 7 chẳng hạn mà muốn chuyển ít đồ ăn hay đồ ăn đồ uống hay những đồ vi phạm cho những anh em của mình, những người anh em của mình bằng thật ở ngoài xã hội đấy, đến buồng 1 các bạn, thì lại phải nhờ những người anh em ở buồng 6, buồng 5, buồng 4, buồng 3 các bạn, là những người nhờ những người trong buồng đấy người ta đón được tàu các bạn. Đón được tàu là gì? Là thiết kế trong một cái nhà giam cứu các bạn, thì là bao giờ cái hành lang, cái bờ tường của cái sân cọp, nếu như anh em nào từng đi trại giam rồi, trong giam cứu ra thì biết cái sân cọp là gì. Sân cọp các bạn, nó là không khác gì như một cái ban công ở nhà mình, những cái ban công ở nhà mình trên tầng các bạn, thì là nó vẫn còn thoáng đãng các bạn nhé, vẫn thoáng đãng. Đây gọi cái ban công, gọi là cái, mình ví dụ cái ban công để cho mọi người hiểu được là cái sân cọp các bạn, nó cũng có diện tích, nó cũng bằng tầm với ban công ở trên những nhà tầng trên những thành phố các bạn, nhưng nó dài hơn một tí, nhưng nó thiết kế theo cái bờ tường của nó xây rất là cao các bạn, nó cao kiên cố, cao khoảng 3-4 mét các bạn nhé. Ở bên trên là người ta làm một hàng ô văng này các bạn, người ta đổ ô văng mà người ta cứ xếp, người ta thiết kế, người ta xây và người ta xếp sát cái ô văng, nó chỉ cách nhau 10-15 phân nữa các bạn, để tránh cái tình trạng là phạm nhân trốn chui ra khỏi nơi giam giữ. Và ngày xưa có nhiều trường hợp có những anh em là người ta đầu người ta nhỏ các bạn, và người ta ép cân đấy, người ta ăn ít đi, bởi vì án từ người ta dài mà, người ta ép cân và người ta chỉ có uống nước chè các bạn, để cho nó co thắt dạ dày lại, co thắt đường ruột lại, để người ta ăn ít các bạn. Và cuối cùng cơ thể của người ta bé gầy lại, mà người ta chui lọt qua cái thanh kẹo lạc ở trên nóc sân cọp bạn, và người ta trốn thoát thành công. Và sau này được quy định của Bộ Công an là người ta quyết định, người ta đầu tư, người ta bắt tất cả các trại giam cứu các bạn là phải đi hết một loạt lưới B40 ở trên cùng, mà vì vậy giờ tất cả các con vợ các bạn không có cửa gì để chui qua được khỏi sân cọp nữa. Đấy, em review với các bạn như vậy. Còn ở sân cọp thì bao giờ người ta cũng thiết kế là những cái ô cửa sổ các bạn, ở sân cọp ấy thì thường thường nếu như ở ngoài xã hội mình ấy là những ô cửa sổ là song cửa là người ta sẽ hàn bằng sắt dọc kiểu này đúng không? Đấy, nhưng ở môi trường giam cứu thì người ta tránh cái tình trạng là tàu bè hay là trao đổi án từ gì các bạn, sợ thông cung ấy, thì là người ta thiết kế theo cái kiểu cũng đổ những cái ô văng, đổ những cái tấm đan các bạn, nó khoảng 20 phân, nó ngang bằng với những cái tường mà thợ xây, những ông thợ xây người ta thiết kế, người ta xây các bạn, thì người ta đổ cứ cách nhau 10 phân như một, 10 phân, nhưng người ta thiết kế lại kê theo kiểu chéo, ô vang chéo này các bạn. Mà vì vậy khi mình mà muốn cho chắc cái gì các bạn, nó chéo, nó dốc này rất là khó. Mà vì vậy những người anh em nào ấy, phải từng trải rồi, hoặc là đã từng làm quen cái đấy một vài lần rồi các bạn, nhìn anh em người ta làm một vài lần ấy, và có thể là bắt chước làm theo, có thể là những anh em nào mà nhanh nhạy có thể làm được, thì những buồng nọ buồng kia các bạn là người ta sẽ nhờ vả từ buồng 6 chẳng hạn, là người buồng 6 thò tay ra, và bên buồng 7 này các bạn là người ta cuộn một cái dây đầu này đấy, người ta buộc vào cái gói quà đấy các bạn, hay gói đồ vi phạm đấy, và bên này buồng 7 này người ta cầm một cuộn dây, bên này người ta quăng sang bên, bạn quăng trên bên buồng 6. Và khi buồng 6 các bạn thò tay ra, các bạn thò một sải tay dài ra này qua cái u văng đấy, và khi bên buồng 7 nó nhắm thì cái sợi dây nó ngoắc qua bàn tay của mình, cánh tay của mình các bạn. Và khi đón được tàu rồi các bạn, và khi đón được tàu rồi các bạn nhé, khi đón được tàu rồi thì là đưa đầu bên buồng 6 này người ta ra hiệu là ok để các bạn đã đón được tàu rồi, thì là bắt đầu lại ra hiệu cho những người anh em ở buồng 5 và tiếp tục như vậy, và người ta cứ
chuyển cho nhau ấy, từ buồng 6 sang đến buồng 5, buồng 4, buồng 3, buồng 1 các bạn. Và có những người anh em các bạn thực tế là nếu như ở bên khu nọ bên khu kia ấy, có những người anh em chẳng hạn mà muốn tâm tư tình cảm, hỏi thăm sức khỏe của nhau các bạn, hay là trong giam cứu có những lời yêu đương dành cho nhau ấy, thì những người đấy các bạn là phải thực sự có số má. Số má ở đây là không phải là số má ở trong giam cứu các bạn nhé, mà là phải những người anh lớn và có tiếng nói hay là có tên tuổi số má thực sự ở ngoài xã hội đấy, mà vào trong đấy được những người anh em tự giác ấy, mà người ta đã biết sẵn ở ngoài xã hội rồi. Mà khi vào trong trại giam các bạn, mà những người anh em đấy người ta đưa tự giác vào cái thế bắt buộc là tự giác phải giúp cho người ta. Đơn giản nhất các bạn, có nhiều những cái vụ án lớn, các bạn bảo tại sao mà khi đồng phạm với nhau các bạn cùng giam trong một trại giam tỉnh ấy, mà tại sao các ông giáo lại phải chuyển những phạm nhân ấy đi xé ra về những huyện khác, không dám để ở đấy. Bởi vì trong cái nhà tù các bạn thì người ta rất là giỏi, một khi những cái vụ án với nhau người ta thông cung các bạn rất là giỏi, người ta viết những cái nét. Thì thường thường những anh lớn như vậy các bạn, người ta viết những cái nét và người ta sẽ yêu cầu những anh em tự giác đấy các bạn là phải chuyển đến bức thư này cho những người anh em của người ta ở kiên mấy, khu mấy các bạn, hay ở buồng mấy, thì bắt buộc tự giác phải đưa. Còn nếu như tự giác không đưa các bạn thì tối đến các bạn là người ta biết ngay. Bởi vì trong trại giam cứu thì cứ tầm 7 giờ các bạn, thì em review các bạn tí là ở trong trại giam cứu ấy, nó không khác gì như là một cái kho vậy các bạn, như một cái kho chứa đồ vậy. Thì đến giờ làm việc là những ông giáo người ta vào người ta làm việc, và đến tối các bạn nhé, là những ông giáo đấy người ta ra hết ngoài, người ta sinh hoạt cơm nước xong các bạn, bắt đầu thì đến ca trực của ông nào các bạn thì là người ta mới vào trực ở đấy. Và đến giờ 6:30 7 giờ là những vũ trang người ta mới đi tuần, đi canh gác các bạn trong trại, và những cái chòi là có những vũ trang. Mà vì vậy tầm thời điểm đấy là tất cả những cái buồng giam các bạn, những người anh em nào người ta có số má tên tuổi thì người ta đứng lên người ta còi gọi. Chẳng hạn có những người anh em mà người ta nhờ tự giác này ấy, gửi hộ cái nét cái hay lá thư các bạn nhé, hay là những cái thứ gì sang cho những người anh em ở mình, thì tối đến người ta lên sóng người ta gọi. Thì thực sự các bạn là trong nhà tù ấy thì người ta rất là tôn trọng, người ta rất là nể nhau. Một khi có những người anh em là lên sóng thì người ta nói bảo anh em cho nhờ sóng một tí, thì là tất cả những buồng kia, những dãy kia các bạn là người ta sẽ trật tự lại để cho người anh em này còi gọi sang bên kia để người ta hỏi cái câu hỏi người ta các bạn. Thực sự các bạn là trong môi trường đấy có nhiều trường hợp là vợ chồng với nhau ở cùng một trại giam cứu các bạn nhé, nhưng ở khác ca, khác khu các bạn nhé, khác buồng ấy. Nhưng tối đến người ta vẫn còi gọi, người ta hỏi han sức khỏe cho nhau các bạn. Trong môi tù thực sự các bạn là trường tù ấy là cái bản năng sinh tồn của con người ta, có nhiều những cái thực sự các bạn này nếu vào trong đấy, những anh em nào mà chưa va chạm trường trại, chưa trải qua thì thực sự các bạn là vào trong đấy, nếu đơn giản nhất những cái món đồ ăn đồ uống có cũng không biết chế biến kiểu gì, vào trong cái hoàn cảnh, cái nghịch cảnh đấy rồi các bạn, đơn giản nhất như điếu thuốc lào hay điếu thuốc lá thôi. Điếu thuốc lào các bạn, kể cả không cần phải điếu đóm gì các bạn, người ta vẫn hút được, người ta vẫn dùng bình thường. Người ta bảo ngưu tầm ngưu, mã tầm mã, có sao thì dùng vậy. Vào trong đấy thì từ cái vỏ sữa, nếu như không có giấy báo các bạn, thì là người ta lại lấy những cái vỏ sữa người ta cuộn thành một cái tàu và người ta hút. Hay là những điếu thuốc lá, có những người anh em các bạn ở dưới giam cứu ấy, đi cung đi cán về, các bạn biết là lên trên buồng cung mà rớ phải những cái mặt trại giam cứu mà người ta làm gắt gao về cái vấn đề thuốc lào thuốc lá đồ vi phạm ạ, thì thường thường ở những tuyến huyện thì bao giờ người ta cũng làm khét về cái vấn đề thuốc lào thuốc lá đấy, bởi vì người ta sợ cấp trên các bạn. Những trại giam tỉnh các bạn là người ta hay về người ta khám buồng đấy, người ta đập buồng ở khu giam cứu huyện ấy, thì nếu như khám mà ra các bạn thì những ông giáo ở giam cứu huyện thực sự các bạn là rất là đau đầu, mà cũng phải mất tí màu tí mè các bạn. Mà vì vậy các ông ấy không muốn mất đi một cái gì cả, mà vì vậy người ta thắt chặt lại tất cả những cái món đồ vi phạm. Từ lúc các bạn đi cung ở trong buồng các bạn nhé, cho đến vào buồng là người ta khám xét rất là cẩn thận các bạn, người ta khám xét rất cẩn thận.
Có những người anh em các bạn biết là khi người ta đi cung đi cán mà lên trên buồng cung ấy, được điều tra nó cho những điếu thuốc người ta hút không dám hút hết các bạn. Người ta còn nghĩ lại những người anh em của người ta ở nhà đấy, mà người ta để lại những mẩu cào cào các bạn, nó chỉ có tầm 3-4 phân này thôi đây, nhưng rất là khổ sở. Người thì dắt chặt vào phích các bạn nhé, người thì găm vào dưới gan bàn chân này, nói chung là vào trong đấy rất nhiều những mánh khóe. Hoặc là có những người anh em các bạn là người ta thiết kế những cái cổ áo hay những cái tay áo người ta khoét sẵn ra đây các bạn. Khi đi cung, bất kể anh em nào trong buồng đi cung các bạn nhé, là người ta mặc cái nguyên cái áo đi để làm gì, để lên gặp được bắt được con cào cào nào các bạn là người ta sẽ nhét vào cái đấy và tối đến người ta dùng các bạn. Như ở ngoài xã hội, những cái bật lửa chẳng hạn như anh em mình dùng hết ga rồi có khi là vứt đi, nhưng ở trong môi trường đấy các bạn, người ta không vứt đi đâu một tí gì cả. Từ cái bật lửa hết ga người ta vẫn đánh gòn bạn, người ta vẫn dùng lên lửa bình thường, chỉ trừ trường hợp bao giờ hết đá các bạn thì là người ta không thể dùng được nữa. Trong môi trường đấy, những cái gì không thể nào dùng được nữa các bạn thì người ta mới vứt đi thôi, còn không lãng phí đâu một cái gì cả. Từ cái túi bóng đơn giản như cái túi bóng đựng quà các bạn, những cái túi bóng đựng quà, túi bóng ni lông các bạn, thì những người anh em ở trong đấy các bạn biết là ở trong môi trường đấy thì lấy đâu ra dây. Cán bộ người ta không cho dùng dây rợ ở trong buồng giam các bạn, mà vì vậy các bạn biết là người ta rất là giỏi, người ta nghĩ ra những cái túi bóng đấy và người ta cắt các bạn để người ta xe. Nói vấn đề cắt ở đây các bạn, nó không như ngoài xã hội. Nhưng ngoài xã hội thì anh em mình nói cái từ cắt các bạn, cắt một cái đồ vật gì đó thì mình lấy cái dao mình cắt rất là đơn giản. Nhưng trong môi trường đấy người ta cắt các bạn, người ta độc dùng bằng chỉ, độc dùng bằng sợi chỉ. Chỉ ở đây ở lấy ở đâu ra? Chỉ đây là lấy những cái bộ quần áo của mình, hoặc là có những khăn mặt nào mới các bạn, thì là những người anh em đấy, phạm nhân người ta rỡ những cái sợi chỉ ra các bạn, và người ta dùng người ta cắt những cái túi bóng ra, và người ta các bạn biết là người ta vuốt, người ta kéo giãn và người ta xe thành một cái dây mắc màn chẳng hạn, hay là người ta xe thành những cái đuôi chuột để người ta làm cái đóm người ta hút thuốc lào các bạn. Thì em review cái đóm hút thuốc lào tí là thường thường là người ta cứ lấy những cái quần áo tích cô các bạn. Đấy, những loại quần áo mà dạng quần áo trắng tích cô hay là vải bò các bạn, là nó không pha ni lông đấy, pha nylon đấy, thì người ta cứ xé nhỏ ra các bạn, và người ta cứ vê xoăn tròn lại và người ta cuốn một lượt ni lông đấy, mình cứ làm cái đuôi chuột dài này. Thì khi bật lửa tối đến hút thuốc lào chẳng hạn, là người ta bật lửa đánh gòn lên các bạn ấy, và lửa nó cháy lên bông thì người ta dí cái đầu đuôi chuột nó vào cái đóm này, người ta gọi là đuôi chuột này, là người ta dí cứ vậy là người ta hút vòng quanh. Trong nhà tù người ta rất là tiết kiệm, đơn giản như là một cân giò. Nếu những nhà anh em nào mà không biết, các bạn không hiểu vì cuộc sống trong tù ấy, thì cứ nghĩ là mình gửi cả một cân giò, một khoanh giò vào đấy là cứ nghĩ là anh em người ta thái được, các bạn cứ nghĩ là có đồ thái. Nhưng vào trong đấy góc độ không có đồ thái các bạn, thì những người anh em người ta lại thiết kế theo cái kiểu không có thì người ta vẫn thiết kế được các bạn. Người ta lại người ta lại cũng tháo những sợi chỉ ra và người ta kéo, người ta cắt các bạn, người ta cắt rất là đẹp. Chỉ hay thịt các bạn là người ta giò giết, là người ta cắt hết bằng những sợi chỉ đấy. Hoặc là có những hôm mà mua được những túi thịt của trại về đấy, và buồng thì đông mà kinh tế thì có hạn hẹp, anh em người ta lại thiết kế ra những con dao, những con phớ, gọi là con phớ các bạn, người ta không gọi là con dao, người ta dùng bằng những cái lá gió ở những cái bật lửa các bạn. Hoặc là đi cung đi cán về mà anh em người ta rớ được những cái mẩu thép các bạn, vào trong đấy người ta rất quý. Hoặc là những cái nắp lon bia các bạn nhé, hoặc là những cái miệng mẩu ở những lon bò húc các bạn, người ta chỉ cần cắt được một đoạn nhỏ, người ta găm kín vào trong đấy, người ta về người ta chế thành một con phớ, một con dao các bạn, người ta mài sắc đi và chuyên môn để dùng đồ thái thịt, hoặc là thái những cái đồ ăn đồ uống, hay là gọt hoa quả ở trong buồng giam các bạn. Sống trong cái môi trường đấy thực sự các bạn là lúc người ta nó vào một cái thế khó rồi, thì tất cả các bạn, cái bản năng sinh tồn của con người ta rất là giỏi. Người ta có thể nghiên cứu, người ta nghĩ làm sao để cho được cái cuộc sống của người ta được ok hơn, không phải bị khổ sở các bạn. Đơn giản nhất như ở ngoài xã hội ấy, nếu như cho một cái túi bóng để mà mọi người đun nước vào cái túi bóng đó các bạn nhé, thì làm sao mà đun được, không ai nghĩ là đun được. Nhưng ở trong đấy các bạn, một khi mà người ta không có xe các bạn để người ta đun thì người ta sẽ dùng bằng những cái túi bóng.
Những cái túi bóng người ta đun ở đây là người ta lấy ở những cái túi đường tinh luyện các bạn, và người ta sát kem đánh răng, hoặc người ta cứ đun nước người ta uống bình thường. Mặc dù ấy là nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe đấy các bạn, nhưng trong nhà tù thì người ta vẫn nghĩ là mưa đâu mát mặt đấy, miễn sao có cái đồ cải tạo để qua ngày đoạn tháng, để miễn là sao anh em vui vẻ trong buồng là được các bạn. Còn hơn là cứ ngồi ở trong buồng ấy cắn móng tay rồi trầm ngâm với nhau các bạn, không có chuyện gì để nói. Trong cái môi trường giam cứu 4 bức tường, lúc vào trong đấy mới thấu hiểu được là cái tự do các bạn, ở ngoài cái giá trị cuộc sống như thế nào các bạn. Và trong đấy lúc bây giờ có nhiều những anh em thực sự các bạn là hối hận cái cuộc sống ở bên ngoài xã hội nó là muôn màu, và trong đấy lúc bây giờ hối hận thì cũng đã quá muộn rồi, cũng suy nghĩ nhiều lắm, nhưng bắt buộc các bạn phải tự tìm cho mình một cái hướng cải tạo riêng. Mà vì vậy các bạn biết trong giam cứu ấy, có nhiều những trường hợp các bạn biết là người ta bày ra những cái kiểu trò nghịch ngợm đấy, để làm gì, để cho nó vui cái buồng, cái đội lên, để cho đầu óc nó thoáng các bạn. Hoặc là có những trường hợp là mà bị cái lỗi gì đấy, hoặc là những cái linh ta linh tinh các bạn, thì là người ta sẽ mang ra con người ta để ra người ta làm cái trò tiêu khiển các bạn. Trong cái môi trường giam cứu nó là như vậy. Hoặc là những thực sự các bạn là hoặc là có những chiêu trò của những anh em mà khi ra ngoài xét xử hay thăm gặp các bạn, thì những người anh em các bạn người ta rất là ok, người ta sẽ dùng mọi thủ thuật để làm gì, để nhờ vả những người anh em của mình ra ngoài còi gọi về nhà. Trong môi trường giam cứu các bạn, khi trong môi trường giam cứu hay là trong nhà tù cũng vậy, nếu như người ta nhờ vả ai một cái vấn đề gì đó các bạn, bao giờ người ta cũng đặt những niềm hy vọng vào người đấy, và người ta mong người ta ngóng là người đấy sẽ giúp mình. Và sau khi những người anh em của mình ấy mà ra thăm gặp các bạn, thì là người ta sẽ nhờ vả số điện thoại bạn hay là những cái lá nét ấy, ra và nhờ những người nhà đấy gọi vào cái lá nét đấy, gọi theo cái yêu cầu và theo những cái mong muốn của mình viết trong cái lá nét đấy các bạn. Và khi những người anh em của mình về rồi mà nhận được cái tin là ok rồi các bạn, mọi việc xong xuôi rồi, thì những người anh em phạm nhân trong đấy các bạn cảm thấy rất là phấn khởi, và lúc bây giờ lại có cái tiếp để mà ngóng. Ở trong đấy phạm nhân, những anh em phạm nhân các bạn, người ta ngóng như ngóng mẹ về chợ, người ta ngóng rài cổ lên, chỉ mong sao các bạn gia đình lên, hoặc là những công việc của mình các bạn đạt được những cái ý mình mong muốn. Và trong đấy rồi các bạn chim lồng cá chậu rồi, thì tất cả làm bất kể một công việc gì nhé, hay là mua bán đổi trác cái gì các bạn, đều phải có thời gian, đều phải là chờ đợi các bạn. Bởi vì trong nhà tù nó là thế, lúc nào cũng phải đặt chế độ nhạc chờ các bạn, không, nó không như ngoài xã hội. Như ngoài xã hội ấy, mình nói mình cần cái gì hay mình làm cái gì ấy, nói phát là làm luôn, hay nói phát là mua ngay các bạn. Nhưng ở trong môi trường đấy các bạn, tại sao như vậy? Bởi vì người ta bắt con người ta các bạn, chỉ là giữa con người với con người thôi, nhưng những ông cán bộ các bạn, người ta hay là pháp luật các bạn, người ta chỉ muốn cho những anh em phạm nhân ở bên trong trại giam các bạn, người ta tập theo cái thói sống là sống chậm lại, sống phải đợi, phải chờ, sống chậm lại, không được sống vội quá. Bởi vì trong môi trường trại giam nó là vậy. Tất cả những cái gì các bạn, từ cái nhỏ nhất, từ cái mua bán, sinh hoạt cuộc sống hàng ngày các bạn, tất cả cũng phải là chờ đợi. Đơn giản như sinh hoạt cuộc sống, mình mua bán ăn uống một cái gì cũng vậy. Mai bạn ăn thì nay bạn đặt các bạn, phải đặt từ hôm nay lại ngóng từ đến ngày mai thì mới có, chứ không bao giờ, ít khi có trường hợp là xuống cái mua ngay. Xuống cái mua ngay chỉ trừ trường hợp là hôm nào mà trại nó thừa các bạn, bán không hết, hoặc là có những người anh em quen biết ngoài căng tin cơ, thì những trường hợp đấy hãn hữu, không thể nào mà mình nói trước được ở trong cái câu chuyện nhà tù được các bạn. Và trở lại tiếp tục câu chuyện trong trại giam, thì như môi trường trại lớn, thì khi ở trên trại lớn các bạn, thì cuộc sống của tất cả những anh em phạm nhân thì người ta lại khác. Lúc bây giờ lên trên trại lớn rồi, nhưng góc độ người ta ở cái chế độ ngóng chờ hay là những cái đồ vi phạm để duy trì cuộc sống nó lại khác các bạn. Đơn giản như về buồng đội, thì tất cả những người anh em các bạn lúc bây giờ nó là một cái xã hội, lên trên trại lớn là một cái xã hội thu nhỏ rồi, nó là trại cải tạo rồi, thì tất cả những cái gì mà anh em người ta cần các bạn thì nó cũng ok hơn, nó có vẻ là nó thoải mái, nó thuận tiện hơn là ở trong giam cứu.
Ở trong giam cứu thì suốt ngày quanh đi quẩn lại các bạn, mình chỉ ở trong 4 bức tường thôi, nhưng lên những trại lớn thì những người anh em các bạn, người ta vẫn ra ngoài những đội đồi, ngoài đội xưởng các bạn, người ta cải tạo rồi. Nó là một cái xã hội thu nhỏ này mà, được ra ngoài với phạm vi rộng rồi. Mà vì vậy cái cuộc sống của người ta nó ok hơn, nó đỡ vất vả, đỡ chật vật hơn là ở dưới giam cứu. Trên trại lớn có nhiều những cặp vợ chồng, có những người anh em các bạn, ở cùng trại với nhau nhưng ở khác ca các bạn, nhưng người ta vẫn có thể biết được tình hình sức khỏe của anh em mình hay là như thế nào, hoặc là những cái gì, những cái chuyện gì của những người anh em mình xảy ra như nào các bạn, người ta đều nắm bắt, người ta biết hết. Bởi vì thường thường là những đội anh em ở trong trại giam mà có những đội nó làm ngoài đội lẻ, đội kinh tế thì bao giờ các bạn về thì người ta cũng chuyện trò là nay làm chỗ nọ, làm chỗ kia, rồi làm cạnh ca mấy các bạn. Thì khi những người anh em kể chuyện như vậy thì về đấy thì anh em người ta cứ hỏi là mai mày hỏi anh này ở cái ca này ở đội mấy ca mấy, hộ anh này tình hình như thế nào các bạn. Thì có những người anh em các bạn là người đa số may mắn có duyên gặp nhau ở trong đấy, thì là người ta nhờ những người anh em ra ngoài làm đấy và người ta bắt được sóng các bạn. Và có cứ như vậy thôi là cái thông tin của giữa những người anh em các bạn, người ta được liên tục người ta cập nhật. Tối đến khi người ta đã biết được là tình hình bắt được quả sóng là những người anh em mình ở bên đấy như thế nào đấy, và có người các bạn là đưa thông tin cho, thì là những người anh em đó các bạn, là người ta tối đến người ta viết những cái tờ nét ở trong môi trường đấy. Nó không như ngoài xã hội. Ngoài xã hội thì mình còn điện đóm hay thế nọ thế kia được các bạn, nhưng ở trong đấy đa số là những người anh em người ta chỉ viết những cái lá thư, hay một cái khác người ta gọi trong đấy những cái lá nét các bạn. Người ta viết cho nhau, người ta gửi những người anh em phạm nhân các mai tiếp tục đi làm để gửi cho nhau. Và cứ như vậy các bạn, tình hình sức khỏe hay cập nhật mọi công việc của những người anh em bên đấy các bạn là người ta đều biết được. Có những người anh em các bạn biết trong trại lớn, những cặp vợ chồng các bạn càng nghe những thông tin nhiều của nhau về các bạn càng thêm khổ ải, càng thêm sốt ruột các bạn. Mà vì vậy cán bộ người ta sợ nhất là những thông tin mà giữa những cặp vợ chồng mà cùng trại với nhau các bạn, mà cán bộ người ta phát hiện được mà có người đứng giữa chen chân ở giữa ấy, là người trung gian lại đưa thông tin hoặc là đưa những cái lá nét dành cho nhau các bạn, cán bộ người ta biết được thì người ta sẽ có cách người ta xử lý, người ta sẽ chuyển ca chuyển đội các bạn. Và vì vậy trong trại giam, trên trại lớn ấy, đặc biệt là những cái vấn đề thực sự các bạn là về cái thông tin các bạn, là người ta rất là cẩn thận, rất là kín đáo. Người ta hạn chế không để cán bộ biết. Có những cái cán bộ người ta biết thì có thể người ta sơ sài người ta bỏ qua, nhưng một khi đã là nam là nữ các bạn nhé, mà thấy nói chuyện thập thò với nhau thường xuyên, nói nhiều các bạn, là cán bộ người ta để ý. Và để ý thì tất nhiên là những phạm nhân đấy, một trong hai phạm nhân đấy các bạn, là cán bộ người ta sẽ phải chuyển cái người đấy đi đội khác các bạn. Không bao giờ người ta cho gặp nhau cả. Sống trong môi trường trại lớn nó rất thoáng hơn các bạn. Mặc dù được chế độ điện thoại của trại giam người ta cho đấy, nhưng cái góc độ các bạn, như ở Thanh Lâm đợt trước em ở ấy, là 1 tháng cán bộ người ta vẫn tạo điều kiện cho gọi về trại, gọi về nhà 2 lần các bạn. Trại người ta cho gọi về nhà 2 lần đấy, nhưng mỗi lần các bạn chỉ được 1 đến 2 cuộc thôi. Có nhiều những câu chuyện hay là có nhiều những điều mà mình chưa nói hết được, hoặc là có những anh em là muốn gọi về cho anh, cho chị hay cho bạn, cho bè này các bạn, gọi cho vợ, cho con rồi chẳng hạn, mà mình muốn gọi thêm cho anh, cho chị hay cho bạn, cho bè để mình xoay sở thêm cái cuộc sống của mình. Nhưng trong cái môi trường đấy các bạn, cái góc độ người ta cái cho phép các bạn có giới hạn, không được thoải mái. Mà có rất nhiều những người anh em các bạn, người ta có điều kiện, có kinh tế đấy, hoặc là trong cái quỹ của người ta, khi có những người anh em người ta ở ngoài đội lẻ các bạn, mà quỹ người ta thực sự điều kiện ấy, thì người ta sẽ tàu bè người ta mua cho những người anh em mà làm ngoài trại các bạn, có địa điểm đẹp ấy, người ta sẽ mua một cái điện thoại để làm gì, để người ta liên lạc về nhà. Có những quỹ như vậy thực sự các bạn, là khi có được cái điện thoại như vậy thì phải nói là cái quỹ đấy không bao giờ người ta mất hết thông tin ở ngoài xã hội, và cái cuộc sống của người ta các bạn bao giờ cũng ok hơn, bao giờ cũng đảm bảo hơn. Hay là ở trong môi trường đấy, mặc dù nếu như không có được những chiếc điện thoại các bạn, thì người ta ra ngoài đội xưởng chẳng hạn và gặp những người dân xã hội các bạn nhé,
mà vào trong xưởng hay là bốc xe bốc xiếc hay làm bất kể một cái công việc gì mà cứ gần tiếp xúc được gần với những người dân các bạn, thì những anh em phạm nhân trong đấy người ta sẽ tìm cớ và đủ mọi cách các bạn để làm gì, để người ta mượn được những cái điện thoại của những người xã hội đấy, người ta điện thoại về nhà giải quyết những công việc của người ta. Sống trong cái môi trường trại đấy, các bạn vào trong môi trường đấy thực sự các bạn là bị kìm kẹp chim lồng cá chậu thật, nhưng con người ta vẫn trỗi dậy, cái sự bản năng sinh tồn của người ta các bạn, người ta không chịu khuất phục trước những khó khăn gian nan vất vả các bạn, để người ta đổi lại cái cuộc sống hay đổi lại được cái sự thoải mái tự do cái đầu óc của người ta trong môi trường trại giam. Trong môi trường trại giam chỉ cần cái đầu cái óc của mình nó suy nghĩ, nó tư tưởng các bạn, nghĩ ngợi linh ta linh tinh về nhà các bạn, nhưng khi ra ngoài xã hội mà mình điện thoại, mình nhờ được một cuộc điện thoại của những người dân các bạn mà điện về nhà được, thì cái đầu óc, cái tư tưởng của mình nó khác ngay, cảm thấy nó vui ngay, nó thoải mái ngay. Nhưng trong cái góc độ đó các bạn, nó có cái lợi và có cái hại. Có cái hại là có nhiều những người anh em ấy đang bình thường này thôi, nhưng chỉ vô tình như các bạn gặp được những người dân đấy mà điện được nhờ những cuộc điện thoại gọi về nhà các bạn, nhưng không may nhà đang xảy ra bất kể một cái việc gì các bạn, thì có những người anh em các bạn thì người ta tư tưởng, người ta lung lay, người ta có thể xảy ra nhiều những cái mà cán bộ người ta không thể nào nghĩ đến được. Có nhiều những anh em phạm nhân các bạn biết là đang cải tạo rất là bon này, đang vào vòng giảm các bạn, nhưng khi điện về nhà bố mẹ mất hay là vợ con xảy ra những cái chuyện gì các bạn, có những người anh em người ta chịu áp lực, người ta không thể nào mà hóa giải được, người ta không vững được cái tư tưởng các bạn. Có nhiều những anh em người ta nghĩ dại nghĩ dột, có nhiều những người các bạn biết là ra những ngoại đội đồi đấy, khi điện về nhà nghe đến những câu chuyện nhà xảy ra như vậy các bạn, tâm lý không vững ra ngoài đồi treo cổ, hoặc là có những người anh em rồi chạy trốn khỏi hiện trường lao động các bạn. Mà vì vậy các bạn biết là cán bộ người ta làm nghiêm ngặt về cái vấn đề là mượn điện thoại của dân. Người ta sợ là mình vận chuyển tàu bè vi phạm những cái đồ vi phạm, ma túy, ma theo hay tiền mặt vào trong trại, hoặc là điện về nhà rồi nghe những câu chuyện của nhà xảy ra những cái sự việc gì các bạn, rồi phạm nhân trong đấy không vững được cái tư tưởng rồi đâm ra sẽ ảnh hưởng đến cái công việc của những ông giáo ở trong trại giam. Mà vì vậy cán bộ lúc nào các bạn người ta cũng làm nghiêm ngặt về cái vấn đề là tiếp xúc với dân. Mà vì vậy trong cái nội quy và cái 4 tiêu chuẩn thi đua của trong trại giam các bạn, bao giờ người ta cũng có đầy đủ các nội quy cấm đoán hết tất cả những cái thủ thuật vi phạm của những anh em phạm nhân. Mà vì vậy các bạn, những anh em phạm nhân người ta vẫn chấp hành tốt những cái nội quy quy định trong trại giam ấy để người ta cải tạo. Nhưng có những người các bạn thì người ta không vướng gì, người ta thực sự các bạn là người ta ở đâu thì cũng vẫn là con người ta vậy, vẫn là bản chất của con người ta vậy các bạn, người ta vẫn cứ vi phạm xoay sở cuộc sống bình thường. Và cái câu chuyện ngày nay em chia sẻ gửi đến quý vị khán giả về cái cuộc sống hay bản năng sinh tồn của những anh em phạm nhân, hay là nói chung, hoặc là về những cái bản năng sinh tồn của con người mình các bạn, không chịu khuất phục trước mọi khó khăn dù ở hoàn cảnh nào, nhưng cái lòng trỗi dậy của con người ta các bạn, cái bản năng sinh tồn này để duy trì cái cuộc sống của mình các bạn, nó vẫn cứ là ok, không chịu khuất phục các bạn, hay là không chịu bỏ cuộc bất kể một cái gì cả. Và một lần nữa video của em đến đây là kết thúc rồi. Em xin chân thành cảm ơn tất cả các quý vị khán giả đã theo dõi và đăng ký video của em trong ngày hôm nay. Một lần nữa em xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị khán giả vào những video lần sau. Em xin thân ái chào tạm biệt tất cả các bạn.